Xin chào anh em, mình là Gầy. Hôm nay ở trong số Audio Toys này thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm rất là đặc biệt. Không phải là một sản phẩm thiên về xôi thịt với những cái giai điệu bass đầm chắc, mà là một sản phẩm thiên hướng nó hơi bị classic một chút, và nó sẽ cho chúng ta những cái giải âm nó thanh thoát, nhẹ nhàng và êm ái rất là nhiều. Vậy thì mời các bạn đến với video lần này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chiếc loa RELAB tới từ Vifa nhé. Trước hết thì cái tên RELAB thì viết nó hơi đặc biệt và nó hơi khó đọc một chút. Đầu tiên là mình khá là bất ngờ bởi vì tại sao cái tên nó lạ như vậy. Theo như mình được nghe lại thì đây là tên một thành phố ở châu Âu sở hữu cái tên như vậy, cho nên sản phẩm này sẽ mang cái hơi hướng nói chung là của những cái mảnh đất của vùng miền châu Âu, nghe có vẻ rất là hoành tráng. Đâm ra là mình cũng rất là háo hức khi mà mở hộp cái sản phẩm này ra. Bên trong chúng ta sẽ có tất nhiên đó chính là cái loa, và các bạn ở trong hộp các bạn sẽ còn có cáp, rồi thì còn có sách hướng dẫn sử dụng. Và các bạn luôn luôn lưu ý rằng là đối với tất cả các sản phẩm, đặc biệt là Bluetooth không dây rồi thì loa led các thứ, thì các bạn nên lưu ý là đọc kỹ các sách hướng dẫn sử dụng, bởi vì nó sẽ có rất là nhiều những cái cách setup khác nhau. Thì bên cạnh cái loa RELAB này thì hãng Vifa cũng sẽ có một số các sản phẩm khác, nhưng mà nó có mức giá hơi bị cao hơn một chút. Những cái sản phẩm mà sẽ phù hợp hơn cho các bạn nếu có nhu cầu mà muốn bày biện cũng như là trang trí trong phòng khách. Thế nhưng mà hôm nay mình sẽ chỉ tập trung vào cái chiếc loa đáng yêu này thôi. Vậy cái loa này thì có gì? Trước hết là các bạn sẽ thấy rằng nó thiết kế mình cảm giác như là một cái mâm xôi ấy, nhìn rất là đẹp. Cái bản mình có đây là cái bản mà mặt trên là hoàn toàn bằng kim loại, và nó một cái màu này mình cảm thấy nó không biết tả là màu như nào nữa cả, nó như kiểu hơi một xám xanh một chút. Nó sẽ có một phiên bản nữa mà mặt trên nó làm bằng vải xám, và cái vải này theo như mình tìm hiểu nó là vải cravat. Đây là một cái vải truyền thống của một vùng cravat gì đấy chẳng hạn. Cái này nó rất là đặc biệt và mình cũng chưa thể tìm hiểu ra kỹ càng được. Ở bên dưới thì chúng ta sẽ còn một cái chất liệu nhôm, nhưng mà sẽ có phủ một cái lớp mà khiến mình cảm thấy rất là thích tay. Chỉ có điều là cái lớp mà nó cứ mềm mềm và nó dễ sờ như thế này ấy, thì thường sẽ dễ bị bám lại mồ hôi và dấu vân tay. Thì cái điều này thì mình nghĩ là các bạn nên để ý một chút. Nếu mà cầm đi mà nếu muốn cho trông nó sạch đẹp và để bày ở phòng khách các thứ thì các bạn nên lau cho nó sạch đi. Ở bên dưới thì chúng ta sẽ có một số nút, ví dụ như là nút nguồn này, jack cắm AUX này cho bạn nào muốn cắm AUX nhá. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có một cái mic để nếu mà các bạn có muốn đàm thoại luôn qua cái loa Bluetooth này thì cũng rất là dễ dàng. Ở bên phần hông thì sẽ lòi ra một cái dây có tên là Vifa. Cái dây này sẽ là bằng da thật, và nói chung là theo như mình được nghe thì tất cả các cái chi tiết của chiếc loa này đều được làm thủ công, kể cả phần hông, phần thân, rồi thì tất cả các chất liệu, rồi thì kể cả cái phần dây này đều được làm bằng da. Thì bản chất một cái sản phẩm được làm thủ công thì cái mức giá của nó đã khác rất là nhiều rồi, và nó sẽ dành và nhắm tới những cái đối tượng khách hàng nó hơi khác một chút. Cái cách mà bố trí những cái giải mắt loa ở trên cái mặt trên của chiếc loa này nó cũng được làm rất là tinh tế và cũng rất là đẹp. Nó sẽ dễ dàng giúp cho các bạn bày ở phòng khách này, bàn làm việc này, những cái nơi mà nó trang trọng và nó tinh tế hơn. Và cái trọng lượng của nó là khoảng độ 0,6 cân. Đây là một trọng lượng cũng rất là vừa phải, và mình thấy rằng là với cái kiểu thiết kế như này, khi mà các bạn cho vào túi, cho vào cặp và cũng như là mang đi trong vali các thứ, nó sẽ rất là dễ và không bị vòng cộm lên một tí nào. Đấy là về cái thiết kế cũng như là cái trải nghiệm bên ngoài. Vậy thì còn chất âm thì sao? Cái chất âm của chiếc loa này thì nó không thiên hướng là xôi thịt, cho nên là bạn nào mà thích kiểu EDM để đập rành rành thì đây sẽ không phải là một sản phẩm cho các bạn, bởi vì mức giá của nó thì nó cũng không phải là dễ tiếp cận đối với các bạn trẻ, cho nên là nếu các bạn mua thì các bạn cần phải lưu ý. Mức giá của chiếc loa này là khoảng độ 6 triệu, và mình thấy rằng nó sẽ thiên hướng nhắm tới các đối tượng khách hàng mà kiểu nghe thích thiên về chi tiết hơn là nghe về bass. Mình nghe qua những cái bài nhạc jazz kiểu của Frank Sinatra này, hay là mình nghe những cái bài mà của Sung Hoa Trung này, hay là những cái bài mà nó thiên về vocal nhiều hơn là những cái bài đập rành, thì mình cảm thấy rằng là cái chất âm của chiếc loa này nó rất ấn tượng ở hai thứ. Thứ nhất là cái cảm giác âm hình của mình cảm thấy nó rất là mềm mại, rất là ngọt, cái tiếng phát ra cứ rất là trong trẻo, và thật sự là mình rất bị thuyết phục bởi cái âm thanh của chiếc loa này. Đấy, cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái chi tiết của chiếc loa này nó rất là tốt. Khi mà các bạn nghe những cái bài nhạc giao hưởng mà nó cao cao một chút, nhiều thì nhạc cụ với nhau ấy, thì các bạn sẽ thấy rằng là các bạn khả năng cao là mềm mệt luôn. Cái chi tiết của chiếc loa này phải nói là tuyệt vời. Còn nếu mà như các bạn mà muốn quan tâm về giải bass của chiếc loa này thì mình nói luôn, impact của nó khá là tốt. Phần đuôi được xử lý gọn gàng, và nói chung là bass nó sẽ nằm ở mức gọi là vừa đủ. Nó không quá nhiều, nó không quá đầy, nó gọi là đủ cho chúng ta với những cái bản nhạc pop, nó đủ để sôi động mà thôi. Còn bạn nào mà nghe giày bass, nghe kiểu EDM, kiểu rock các thứ, các bạn là bass head thì đây chắc chắn không phải là một sản phẩm cho các bạn, nó hoàn toàn không phù hợp.
Để hỗ trợ cho cái giải âm của chiếc loa này thì bên trong chúng ta sẽ có một củ subwoofer ở giữa và chúng ta sẽ có hai cái loa tweeter ở hai bên nhỏ nhỏ ở bên này. Ở bên cạnh đó thì hãng cũng trang bị thêm một vài những cái tính năng khác. Ví dụ như là chiếc loa này cũng sẽ có khả năng chống nước, đó là IPX4. Cái điều này cũng là một trong những cái mà anh em nào mà hay cầm loa liếc các thứ đi du lịch rồi này hay là đi chơi này nó cần phải lưu ý, vì nếu có dính nước mưa các thứ vào thì cũng rất là ảnh hưởng. Cái điều cuối cùng mà các bạn cần phải quan tâm đối với một chiếc loa di động chắc chắn là về thời lượng pin. Thì cái này thì lại hơi ngộ một chút. Theo như nhà sản xuất công bố thì cũng không ghi luôn là dung lượng là bao nhiêu. Kể cả trang chủ của cái loa Vifa cũng như là trên trang của shop mà bọn mình mượn cũng không ghi. Mình có test qua thì mình nghe chiếc loa này liên tục trong vòng khoảng 4-5 tiếng cũng vẫn chưa hết pin. Cho nên là mình chưa có sức để mà nghe thêm. Cái loa này nó có một cái tính năng rất là thông minh, đó là nếu như các bạn mà không có tín hiệu nào phát ra kiểu như bật nhạc ấy, sau 3 phút thì nó sẽ chuyển vào chế độ chờ. Còn nếu mà sau 30 phút mà không có tín hiệu gì hết nữa thì nó sẽ tự động tắt luôn, rất là tiết kiệm pin. Và vừa rồi thì mình đã giới thiệu cho anh em một sản phẩm nó không phải phù hợp cho các bạn nào mà có thích chơi nhạc điện tử này, chơi những cái âm thanh bass dày này, các bạn bass head, mà nó sẽ dành cho các bạn nào mà thích những cái âm thanh mộc mạc đơn giản và những cái giải tần nó chi tiết hơn. Và hy vọng rằng là anh em sẽ có thêm sự lựa chọn để về bày biện trong phòng làm việc cũng như là trong nhà của mình. Video này là hết rồi. Các bạn có thể tham khảo sản phẩm loa Vifa REYKJAVIK này ở đường link mình cho bên dưới phần mô tả tại cửa hàng Sài Gòn Stereo. Ở đây họ đang bán không chỉ là một mình sản phẩm chiếc loa REYKJAVIK này mà còn rất là nhiều các sản phẩm loa khác và các bạn đều có thể tham khảo. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các số Audio Choice tuần sau. Bye bye. Thời lượng pin đúng không? Con này anh test chưa bao giờ hết pin. Anh chưa bao giờ nghe đến hết pin con này.